Adirabha, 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 Kumpa,
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Cho con về Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, hồi hướng cho các chư vị hữu duyên và nghịch duyên, hữu hình và vô hình, từ vô lượng kiếp đến nay đang đeo bám trên thân mình. Bồ Tát Sơ Phát Tâm trần thì dần phát danh ngọc vui, sinh năm 1938, hiện cư ngụ tại số nhà X52, đường Hoàng Cầm, phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nước Việt Nam, cõi Nam riêng Phù Đà. Nghiệp chướng tiêu trừ, phước hòa tăng trưởng, cởi bỏ oán kết. Với Bồ Tát Sơ Phát Tâm đồng thì dần phát danh ngọc vui, mà quy y Tam Bảo, cùng Bồ Tát niệm Phật, cầu vãng sanh Cực Lạc, về Tây Phương Cực Lạc. Chư vị sẽ có 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp, có đủ thần thông đạo lực, mới phù hộ độ trì cho con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm
Cần thì dần pháp danh ngọc vui, nghiệp chướng tiêu trừ, phước huệ tăng trưởng, giữ vững chánh niệm niệm Phật đến hơi thở cuối cùng. Khi hết báo thân này, để được vãng sanh cực lạc, thành Phật ngay trong một đời, phù hộ độ trì cho con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, nguyện cầu Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi, phóng quang tiếp dẫn cho Bồ Tát sơ phát tâm, thần thì dần pháp danh ngọc vui. Khi hết báo thân này, được về ngay quê hương cực lạc, vì khổ được vui, vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, cầu nguyện Đức Phật A Di Đà đại từ đại bi, phóng quang tiếp dẫn cho Bồ Tát sơ phát tâm, dần thì dần pháp danh ngọc vui. Được về ngay Tây phương cực lạc, khi hết báo thân này, để tu tập thành Phật, phù hộ độ trì cho con cháu cùng thân bằng quyến thuộc, pháp giới chúng sanh đều tròn thành Phật đạo. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đàn bốn ân tròn, dưới chiếu khổ ba đường. Nếu có ai thích nghe vào pháp tâm Bồ Đề, một báo thân này cùng sanh nước cực lạc, từ bi Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo quả, tâm thành Phật. A Di Đà Phật. Từ bi Phật xin nguyện chúng sanh hiểu rõ kinh đàn, niệm Phật là nhân, thành Phật là quả.
Kim Tân niệm Phật, Thủy Hòa Nhi Biểu, A Di Đà Phật. Từ bi năng xin nguyện chúng sanh dẫn dắt đại chúng khó khăn không ngại. A Di Đà Phật. Hà Nam thánh chúng, Hà Nam thánh chúng, Hà Nam thánh chúng, Hà Nam thánh chúng, Hà Nam thánh chúng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Xin cảm niệm công đức của 10 phương chư Phật cùng chính cõi pháp giới chúng sanh đồng hộ niệm A Di Đà Phật.